Nhận định Singapore vs Myanmar, 17 giờ ngày 24 tháng 12, sư tử đẩy khách vào tuyệt vọng. Nhận định bóng đá Singapore vs Myanmar, bảng B AFF Cup 2022 lúc 17 giờ hôm nay ngày 24 tháng 12. Thông tin lực lượng, đội hình dự kiến, phong độ, lịch sử đối đầu. Tuyển Singapore hứa hẹn sẽ đánh bại tuyển Myanmar, qua đó đẩy đội khách vào tình thế tuyệt vọng trong cuộc đua giành vé vào bán kết. Nhận định trước trận đấu Singapore vs Myanmar, tại bảng B AFF Cup 2022, tuyển Singapore có lợi thế lớn về lịch thi đấu. Họ được nghỉ lượt trận đầu tiên để quan sát màn trình diễn và sức mạnh của các đội tuyển còn lại. Tiếp đến, sư tử Singapore tiếp tục gặp thuận lợi khi được đối đầu với các đối thủ yếu trước. Họ sẽ lần lượt gặp Myanmar và Lào trước khi đấu với Việt Nam và Malaysia. Với lịch trình này, tuyển Singapore đang có cơ hội lớn lọt vào bán kết AFF Cup thứ 2 liên tiếp. Với những gì đã thể hiện cách đây một năm, đội bóng của huấn luyện viên Takakoki Nishige hoàn toàn có cơ sở để đặt mục tiêu đi tiếp. Đặc biệt khi đối thủ chính của họ là Malaysia không có lực lượng tốt nhất. Tại trận ra quân, Myanmar đã khiến Malaysia trời da tróc vẫy. Myanmar chỉ thua sau tình huống sút hỏng phạt đền ở những phút bù giờ cuối cùng. Tuy nhiên, với những gì hai đội đã thể hiện, họ khó lòng tạo ra khác biệt trước Singapore, đội đã được đầu tư mạnh mẽ trong năm qua. Đáng chú ý, Singapore từng vùi dập Myanmar với tỷ số 6-2 tại vòng loại ASEAN Cup 2023 hồi tháng 6 năm nay, với hat-trick của Ihsan Fendi. Ở giải lần này, Ihsan Fendi vắng mặt vì chấn thương đầu gối, nhưng Singapore vẫn còn Ramli Sauer thay thế. Phong độ, lịch sử đối đầu Singapore vs Myanmar. Dưới thời huấn luyện viên Takakoki Nishige, Singapore có nhiều tiến bộ nhưng kết quả của họ vẫn khá tệ. Sau 7 trận đấu cùng huấn luyện viên người Nhật Bản, Singapore chỉ thắng 2 trận, hòa 1 trận và thua 4 trận. Tuy vậy, phong độ của Myanmar còn tệ hơn. Myanmar đang chịu đựng chuỗi 10 trận liên tiếp chỉ biết hòa và thua, trong đó họ thua đến 9 trận và chỉ cầm hòa duy nhất một đội thủ yếu là Hồng Kông, Trung Quốc. Hơn nữa, Singapore vượt trội Myanmar về thành tích đối đầu. Trong 11 trận đấu gần đây giữa hai đội, Singapore chỉ thua 1 trận, hòa 2 trận và thắng đến 8 trận. Thông tin lực lượng Singapore vs Myanmar. Singapore mất bộ đôi ngôi sao Ihsan Fendi và Adam Swandi ở AFF Cup 2022. Cả hai cùng dính chấn thương trong trận giao hữu với Maldives cách đây một tuần. Tuy vậy, huấn luyện viên Nishige tự tin ông vẫn còn nhiều lựa chọn thay thế. Ở hướng ngược lại, Myanmar đầy đủ lực lượng nhưng không có ngôi sao nào thực sự nổi bật. Dự đoán tỷ số, Singapore 2-1 Myanmar. Lịch thi đấu AFF Cup hôm nay, Singapore xuất trận, Malaysia quyết thắng đậm Lào. Singapore đặt mục tiêu kiếm 3 điểm trước Myanmar, trong khi Malaysia quyết tâm thắng đậm Lào ở lượt trận thứ 2 bảng B AFF Cup 2022. Đội bóng xứ Vạn Đảo tiếp Myanmar trên sân nhà vào lúc 17 giờ ngày 24 tháng 12 và đây là trận ra quân của thầy trò huấn luyện viên Takakoki Nishige. Nhà cầm quân Nhật Bản mới tiếp quản ghế huấn luyện viên trưởng Singapore hồi tháng 4, kể từ đó đến nay, ông mới dẫn đội nhà thi đấu 6 trận giao hữu với kết quả chỉ thắng trận duy nhất với tỷ số 3-1 trước Maldives hôm ngày 17 tháng 12. Chiến thắng gần nhất giúp họ tràn đầy tự tin kiếm 3 điểm trước Myanmar để kiếm một trong 2 suất ở bảng B vào bán kết. Sự tự tin ấy được thể hiện ở ngay thủ tướng Takakoki Nishige. Nếu các cầu thủ thể hiện được hết khả năng của mình, tôi tin rằng chúng tôi có thể cạnh tranh với bất kỳ đội nào trong giải đấu này, ông Nishige nhấn mạnh. Tôi hiểu người dân Singapore rất kỳ vọng có lần thứ 5 vô địch AFF Cup. Tôi hiểu tình hình ở bảng B và một số đội bóng khác. Tuy nhiên, chúng tôi vẫn đặt mục tiêu có 3 điểm ở trận ra quân và vào bán kết. Bên kia chiến tuyến, do đã để thua trận Malaysia ở trận ra quân nên Myanmar gần như không còn đường lui. Nếu nhận thêm thất bại, họ sẽ gần như sẽ không còn cơ hội để đi tiếp. Dưới bộ điệu nhận định, với lợi thế sân nhà Singapore có thể hoàn thành được mục tiêu trước Myanmar, đội thiên về sức mạnh như những gì họ đã thể hiện trong trận ra quân. Trận đấu tiếp theo, Malaysia sẽ tiếp Lào trên chảo lửa Bukit Jalil vào lúc 19 giờ 30 phút. Dù thắng nhọc Myanmar 1-0 ở trận ra quân nhưng huấn luyện viên Kim Pan Gong đặt quyết tâm thắng đậm Lào để vượt Việt Nam, đứng đầu bảng B. Tất nhiên chúng tôi muốn thắng đậm trận đấu này. Còn muốn đứng đầu bảng B sau khi vòng bảng kết thúc, Malaysia phải có trận thắng đậm Lào để vượt qua Việt Nam. Ở trận trước, đội tuyển Việt Nam đã thắng Lào 6-0, trong khi chúng tôi chỉ có trận thắng 1-0, ông Kim Pan Gong nhấn mạnh. Thực tế, Malaysia được đánh giá cao hơn Lào với đội hình gồm nhiều cầu thủ trẻ để hướng tới kỳ SEA Games tới. Với những gì cả hai đã thể hiện ở trận ra quân, nên giới chuyên gia nhận định Malaysia ít nhất cũng đạt được mục tiêu đầu tiên, đó là giành 3 điểm trước Lào. Qua đó nắm lợi thế lớn vào bán kết. Lịch thi đấu cụ thể tại bảng B AFF Cup 2022 ngày 24 tháng 12, Singapore, Myanmar 17 giờ, Malaysia, Lào 19 giờ 30 phút. Dự đoán tỷ số Singapore, Myanmar, sư tử biển trổ tài. Singapore tiếp đón khách quen Myanmar trên sân nhà Jalan Besar trong trận ra quân ở AFF Cup là một khởi đầu nhiều may mắn, bởi đối với bầy sư tử biển, Myanmar thực sự làm miếng mồi ngon trên đấu trường quốc tế. Đội quân của huấn luyện viên Takakoki Nishige không có được phong độ tốt, khi chơi 3 trận giao hữu thì thua.
Hết hai trận với tỷ số đậm, thua Yokohama 3-7 và thua Ryushu Keisei University FC 1-7, chỉ thắng đúng đội bóng xứ đảo Maldives 3-1. Tuy vậy, Singapore lại có ưu thế lớn ở những lần đối đầu trực tiếp với Myanmar. Qua 12 lần chạm trán, Singapore thắng 8 và chỉ thua 2. Nhưng lần gần nhất họ thua Myanmar 1-2 là từ trận giao hữu hồi tháng 6 năm 2019. Singapore thắng Myanmar 2 lần gặp gần nhất, bao gồm chiến thắng choáng ngợp 6-2 trong vòng loại ASEAN Cup hồi tháng 6 vừa qua. Trận thắng đậm đó hẳn vẫn sẽ tác động trực tiếp đến cuộc đọ sức, lần này ở sân Jalan Besar và cũng là lý do nhà cái thẳng viên ra tỷ lệ Singapore chép 1 trái 1 trái rưỡi. Ăn 97 và thua chỉ 77, giới thầu tin cho rằng tỷ lệ này tương đương việc Singapore chép 1 trái, lúng tiền, ăn 8 chẳng hạn. Nhưng nhà cái đôn cao hơn để dụ người chơi đón kèo dưới. Quả nhiên, đến sáng sớm hôm nay, lượng người đặt vào cửa dưới không ít khiến giá tiền Myanmar từ 77 đã chuyển thành 80, xem ra từ đầu giải. Dân nghiện bóng đá đã bén mùi nên quen chọn dưới thì đây là lúc nên nằm cửa trên. Dự đoán Singapore thắng Myanmar hay không? Sư tử gầm vang. Singapore tự tin hướng đến chiến thắng thứ 3 liên tiếp trước Myanmar khi được đá sân nhà trong cuộc chiến ở bảng B AFF Cup 2022. Giải đấu AFF Cup 2020 là sự kiện đánh dấu bước chuyển mình của Singapore. Bầy sư tử tận dụng ưu thế chủ nhà để vào bán kết, chấm dứt 3 kỳ liên tiếp dừng bước ở vòng bảng. Đã có nhiều thay đổi ở Singapore so với thời điểm này năm ngoái. Những đổi thay đến từ sự xuất hiện của huấn luyện viên trưởng Takakuki Nishigaya, chiến lược gia người Nhật Bản nổi bật với phong cách bóng đá hiện đại, được xây dựng trên nền tảng 3 trung vệ. Thời gian dành cho Takakuki Nishigaya chưa nhiều, bên cạnh việc Singapore không còn nhiều tài năng như trước. Vì thế, sau 7 trận dưới sự dẫn dắt của huấn luyện viên 49 tuổi, bầy sư tử thua 4 và chỉ thắng 2. Dù vậy, một trong hai chiến thắng của Singapore với ông Nishigaya diễn ra trước Myanmar với tỷ số 6-2 ở vòng loại ASEAN Cup 2023. Trong 4 trận gần nhất, Singapore giành 2 chiến thắng và thua 1, thất bại này diễn ra trước đội tuyển Việt Nam trong trận giao hữu trên sân thống nhất. Mở màn cuộc tranh tại AFF Cup 2022 bằng cuộc tiếp đón Myanmar, Singapore tự tin lấy điểm khi có lợi thế sân nhà. Một năm trước, khi hai đội gặp nhau tại AFF Cup 2020, Singapore giành chiến thắng cách biệt 3-0. Trung vệ Việt kỳ cựu Safuwan Baharudin, người mở tỷ số năm ngoái, không được gọi lần này. Trong khi đó, Ihsan Fendi, tác giả cú đúp, vắng mặt sự kiện AFF Cup 2022 vì chấn thương. Myanmar vẫn đang trong giai đoạn chuyển giao với huấn luyện viên Anthony Hay và nền tảng còn rất trẻ nên thi đấu chưa tốt. Họ để thua Malaysia trong trận ra quân ngay trên sân nhà. Singapore có tham vọng vào bán kết kỳ AFF Cup thứ 2 liên tiếp. Để đạt mục tiêu, trước tiên thầy trò ông Nishigaya cần vượt qua Myanmar. Dự đoán tỷ số, Singapore thắng 3-1. Bảng AFF Cup 2022, nhận định Singapore vs Myanmar, bảng AFF Cup 2022, 17 giờ ngày 24 tháng 12. Dự đoán kết quả Singapore vs Myanmar chính xác nhất. Trận đấu giữa Singapore và Myanmar tại bảng AFF Cup 2022 diễn ra lúc 17 giờ ngày 24 tháng 12. Nhận định Singapore vs Myanmar. Singapore được nghĩ lượt trận đầu nên sẽ bước vào trận đấu chiều nay với thể trạng tốt nhất. Đội bóng Đảo quốc Sư tử cũng không muốn mất điểm ngay trên sân nhà nên sẽ quyết tâm giành chiến thắng. Tại bảng A, Singapore được đánh giá khá cao và sẽ cạnh tranh quyết liệt với Thái Lan, Malaysia cho một trong 2 tấm vé đi tiếp. Năm ngoái, Singapore đã vào tới bán kết và chỉ thua Sapnuk Indonesia. Điều này cho thấy đội bóng áo đỏ hoàn toàn đủ thực lực để mơ cao. Đoàn quân dưới quyền huấn luyện viên Nishigaya có lối chơi khá khó chịu, phòng ngự chặt chẽ và phản công cũng ấn tượng. Dù vậy, việc thiếu vắng anh em nhà Fendi sẽ ảnh hưởng lớn tới Singapore. Bên kia chiến tuyến, việc để thua Malaysia đã đẩy Myanmar vào thế chẳng còn đường lùi. Nếu tiếp tục thất bại, đội bóng này gần như phải đối diện nguy cơ chia tay giải đấu ngay sau vòng bảng. Vì lẽ đó, Quinton cùng đồng đội chắc chắn sẽ mang hết quyết tâm trong chuyến làm khách trước Singapore. Thực lực đôi bên khá cân bằng nên đây hứa hẹn sẽ là cuộc đọ sức rất hấp dẫn. Dự đoán kết quả Singapore vs Myanmar 1-1. Đội hình dự kiến: Singapore 3-4-3 Sani, Irfan, Harun, Tiwat, Nazari, Ilsan, Suleiman, Yang Quisen, Ilan, Sahidin, Ramli. Myanmar 4-4-2 Kia Sinfio, Nandakia, Yementhu, Tiha Tetum, Lờ Quyên Kia Asin, Măng Măng Lờ Quyên Khang Miat, Cao Kia Amin Âu, Ung Hin, Quinton, Lờ Quyên Mê Ung. 17 giờ ngày 21 tháng 12, chiến thắng cho hổ Malaya. Nhận định bóng đá Myanmar vs Malaysia, vòng bảng AFF Cup 2022. Thông tin lực lượng, đội hình dự kiến, phong độ, lịch sử đối đầu. Trước một đối thủ không ổn định như Myanmar, Malaysia nhiều khả năng sẽ có chiến thắng đầu tay. Nhận định trước trận Myanmar vs Malaysia, Myanmar sẽ tiếp đón Malaysia trên sân nhà trong khuôn khổ lượt trận đầu tiên, bảng B AFF Cup 2022. Trận đấu diễn ra trên sân vận động Thuguna tại Yangon vào lúc 17 giờ theo giờ Việt Nam. Malaysia được đánh giá cao, còn Myanmar phải thể hiện nhiều hơn nếu không muốn dừng chân từ vòng bảng. Dưới thời huấn luyện viên Anthony Hay, Myanmar chơi bóng biết mình,
Biết người nhưng những hạn chế về lực lượng khiến họ chưa thể trở thành vật cản thực sự với các đội bóng lớn trong khu vực. Năm 2018, họ cũng bị loại từ vòng bảng sau trận thua quyết định trước Malaysia. Mới đây nhất, Myanmar cũng thất bại với tỷ số 0-6 trước Thái Lan. Dù đó chỉ là trận giao hữu nhưng cũng cho thấy nhiều vấn đề trong lối chơi của đội chủ nhà. Trong khi đó, AFF Cup 2022 là giải đấu đầu tiên mà huấn luyện viên Kim Pang-gong dẫn dắt đội tuyển Malaysia. Kể từ khi được bổ nhiệm, chiến lược gia người Hàn Quốc đã giúp đội tuyển Malaysia có nhiều sự thay đổi và kết quả tích cực. Đáng chú ý, mạnh hổ Malaya còn đánh bại Thái Lan ở bán kết King S Cup 2022 ngay trên sân đối phương. Những kết quả ấy khiến người hâm mộ bóng đá nước này rất hy vọng vào một chương mới tươi sáng hơn sau hàng loạt thất bại trong khu vực. Tuy nhiên, Malaysia sẽ phải chứng minh sự tiến bộ ở một giải đấu chính thức như AFF Cup 2022. Họ sẽ không có sự phục vụ của những trụ cột thời gian qua như Salim Moshad, Corbin Ong, Akia Abdul Rashid, Siafik Ahmad, Matthew Davi. Nhưng đây sẽ là cơ hội để huấn luyện viên Kim Pang-gong sử dụng nhân tố mới để gây bất ngờ cho các đối thủ quen thuộc. Một chiến thắng sẽ giúp Malaysia có lợi thế trong cuộc cạnh tranh 2 tấm vé vào bán kết ở bảng B. Trong khi đó, Myanmar nhiều khả năng sẽ chơi phòng ngự với cự ly đội hình tốt để hướng đến mục tiêu có điểm. Phong độ, lịch sử đối đầu Myanmar vs Malaysia. Myanmar không thể thắng trong 5 trận gần đây nhất, thua đến 4. Trong khi đó, Malaysia chỉ để thua 1 trận duy nhất trước Tajikistan trong 5 trận gần nhất, toàn thắng 4 trận còn lại. Tuy nhiên, Myanmar lại nhỉnh hơn về thành tích đối đầu. Trong 5 trận gặp nhau gần nhất, Myanmar thắng 2 trận, thua 1 và hòa 2. Lần gặp nhau gần nhất giữa hai đội là ở AFF Cup 2018, nơi Malaysia thắng với tỷ số 3-0. Thông tin lực lượng Myanmar vs Malaysia, cả hai đội có lực lượng mạnh nhất. Dự đoán tỷ số, Myanmar 1-3 Malaysia. Sư tử đẩy khách vào tuyệt vọng. Nhận định bóng đá Singapore vs Myanmar, bảng B AFF Cup 2022 lúc 17 giờ hôm nay ngày 24 tháng 12. Thông tin lực lượng, đội hình dự kiến, phong độ, lịch sử đối đầu. Tuyển Singapore hứa hẹn sẽ đánh bại tuyển Myanmar, qua đó để đội khách vào tình thế tuyệt vọng trong cuộc đua giành vé vào bán kết. Nhận định trước trận đấu Singapore vs Myanmar. Tại bảng BA AFF Cup 2022, tuyển Singapore có lợi thế lớn về lịch thi đấu. Họ được nghỉ lượt trận đầu tiên để quan sát màn trình diễn và sức mạnh của các đội tuyển còn lại. Tiếp đến, sư tử Singapore tiếp tục gặp thuận lợi khi được đối đầu với các đối thủ yếu trước. Họ sẽ lần lượt gặp Myanmar và Lào trước khi đấu với Việt Nam và Malaysia. Với lịch trình này, tuyển Singapore đang có cơ hội lớn lọt vào bán kết AFF Cup thứ 2 liên tiếp. Với những gì đã thể hiện cách đây 1 năm, đội bóng của huấn luyện viên Takakuki Nishigaya hoàn toàn có cơ sở để đặt mục tiêu đi tiếp. Đặc biệt khi đối thủ chính của họ là Malaysia không có lực lượng tốt nhất. Ở trận ra quân, Myanmar đã khiến Malaysia chảy ra chóc vẩy. Myanmar chỉ thua sau tình huống sút hỏng phạt đền ở những phút bù giờ cuối cùng. Tuy nhiên, với những gì hai đội đã thể hiện, họ khó lòng tạo ra khác biệt trước Singapore, đội đã được đầu tư mạnh mẽ trong năm qua. Đáng chú ý, Singapore từng vùi dập Myanmar với tỷ số 6-2 tại vòng loại ASEAN Cup 2023 hồi tháng 6 năm nay với hat-trick của Ihsan Fendi. Ở giải lần này, Ihsan Fendi vắng mặt vì chấn thương đầu gối, nhưng Singapore vẫn còn Ramli Sawal thay thế. Phong độ, lịch sử đối đầu Singapore vs Myanmar. Dưới thời huấn luyện viên Takakuki Nishigaya, Singapore có nhiều tiến bộ nhưng kết quả của họ vẫn khá tệ. Sau 7 trận đấu cùng huấn luyện viên người Nhật Bản, Singapore chỉ thắng 2 trận, hòa 1 trận và thua 4 trận. Tuy vậy, phong độ của Myanmar còn tệ hơn. Myanmar đang chịu đựng chuỗi 10 trận liên tiếp chỉ biết hòa và thua, trong đó họ thua đến 9 trận và chỉ cầm hòa duy nhất một đối thủ yếu là Hồng Kông, Trung Quốc. Hơn nữa, Singapore vượt trội Myanmar về thành tích đối đầu. Trong 11 trận đấu gần đây giữa hai đội, Singapore chỉ thua 1 trận, hòa 2 trận và thắng đến 8 trận. Thông tin lực lượng Singapore vs Myanmar. Singapore mất bộ đôi ngôi sao Ihsan Fendi và Adam Swandi ở AFF Cup 2022. Cả hai cùng dính chấn thương trong trận giao hữu với Maldives cách đây 1 tuần. Tuy vậy, huấn luyện viên Nishigaya tự tin ông vẫn còn nhiều lựa chọn thay thế. Ở hướng ngược lại, Myanmar đầy đủ lực lượng nhưng không có ngôi sao nào thực sự nổi bật. Dự đoán tỷ số Singapore 2-1 Myanmar.